Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Nhắc đến bánh ít thì ai cũng đều nghĩ đến một cái món bánh có độ dẻo mềm nè. Bên trong thì kết hợp nhân dừa béo béo, thơm phức giòn rụm cái mùi đậu phộng. Nhưng mà với cái cách làm đơn giản này các bạn không có cần dùng lá chuối. Nhanh gọn mà cấp tốc ngay tại nhà thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp nhé. Đầu tiên thì mình dùng nửa chén đường 150g. Bên đây là một chén dung dừa nạo 250g, muỗng cà phê muối, 300g bột nếp. Các bạn sẽ cho cái phần bột nếp vô 300g là 2 chén ăn cơm thêm muối vô nha. Trong cái phần bột này thì các bạn sẽ múc vào đây một muỗng canh đường, giúp cho cái vỏ bột của mình nó đậm đà hơn ha. Cái mình trộn sơ lên, trộn cho đường và muối nó quyện vào trong bột trước một cái nha, rồi cái mình bắt đầu mình hãy cho nước. Thì cái lượng nước mình dùng là từ 270 cho đến 300ml nước nóng. Nước nóng thì bột của mình nó nhanh nở và nó không có bị chảy. Nước ấm thôi, không có cần nước sôi nha. Mình trộn đều lên, hoặc là các bạn dùng nước lạnh cũng được, nhưng mà nó sẽ hơi chảy bột một chút và bột của mình nó sẽ hơi lâu nở nữa. Nước ấm là tốt nhất cho bột nếp vì nó nhanh nở. Còn nếu mà bột năng thì các bạn phải dùng nước sôi để giúp cho bột nó dẻo mịn và nó không chảy. Mình trộn cho thật đều xong thì cái lượng nước có thể ít hơn bột nếp hoặc là bằng cái lượng bột nếp, tùy theo bột cũ hay là mới và tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột khác nhau nữa. Mình trộn thì mình cho nước vô từ từ thôi. Nếu mà có lỡ hơi nhão thì các bạn thêm chút bột nếp cũng không sao nha. Trộn xong cho nó quyện hết phần nước. Mình sẽ thêm vào đây 2 muỗng canh dầu ăn ha. Sẽ dùng tay các bạn nhồi bằng tay cho nó nhanh để cảm nhận được cái độ dẻo mịn của bột. Mình nhồi sơ qua là mình thấy nếu có khô thì mình cho một chút nước nữa. Còn nếu nó hơi nhão thì mình thêm chút bột nếp, không sao hết. Cho nên cái lượng nước không có chính xác đâu. Các bạn cứ chờ từ từ cái mình nhồi là mình biết Cứ 2 chén bột nếp thì không tới 2 chén nước là nó vừa. Rồi bây giờ mình sẽ để bột ở đó, mình đi làm phần nhân dừa. Cho hết cái lượng đường còn lại vô. Thêm muối nữa nè. Mình trộn sơ cái rồi nếu có thời gian thì các bạn cứ để yên 10 phút cho đường nó tan ra thì nhân nó trong. Còn không có thời gian thì bắt lên trên bếp luôn. Mình sên với lửa nhỏ nhỏ thôi để cho đường nó tan ra từ từ thì phần nhân của mình nó sẽ trong và nó dẻo. Sên vậy nè, mình thấy đường nó tan ra thì cái dừa nó cũng ướt ướt rồi nè. Ở đây mình có dùng 2 muỗng canh đậu phộng rang. Rồi các bạn sẽ giã cho nó nhỏ nhỏ ra, không có cần nhuyễn quá nha. Hơi dập dập thôi, để bể ra chút là được. Cho vào nhân thì mình ăn vô nó giòn giòn và nó thơm. Rồi xong rồi nè. Vậy là được rồi đó. Quay trở lại dừa, mình cũng xào. Mình xào cho nó hơi khô khô một chút nha. Để cái bánh của mình mình để 2 ngày nó cũng không có bị hôi dừa. Rồi cho vào đây 1 đến 2 muỗng canh bột nếp. Bột nếp mà hồi nãy mình dùng để làm bánh thì mình cho vào trong dừa, giúp cho phần nhân của mình nó dẻo và nó kết dính. Còn nếu các bạn không có thì mình bỏ qua cũng không sao nha. Rồi mình thêm cái phần đậu phộng hồi nãy vô nè. Cũng trộn đều lên. Nếu mà không thích đậu phộng thì các bạn dùng mè rang vàng lên rồi cái cho vào trong nhân cũng thơm lắm Trộn thật là đều thì mình thấy cái phần dừa và đậu phộng nó quyện đều vậy là được rồi. Rồi cái mình tắt bếp. Bây giờ quay trở lại nếp. Cái phần bột này các bạn sẽ nhồi sơ lại một cái, mình thoa một chút dầu ăn nha. Rồi bây giờ thoa một chút dầu vào trong tay giúp chống dính. Bột nếp là phần phải có dầu, nếu mà không có dầu là nó dính lắm. Mình sẽ lấy một cái viên bột dàn mỏng ra rồi cái múc nhân cho vô luôn, không có cần phải dò cái viên nhân trước. Làm vậy thì nó nhanh nè, khỏi mất thời gian. Múc vô, tùy theo các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ, cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân là vừa. Túm đều lại. Rồi mình vo cho nó tròn tròn lại nha. Nhớ thoa một chút dầu.
Mình sẽ thoa dầu vô trong cái khuôn này để mình in cái bánh, cho cái bánh của mình nó nhìn nó có cái lằn khuôn á, nó hấp dẫn hơn. Hôm nay thì mình không cần dùng khuôn, mình chỉ cần in cái bánh thôi. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy chống dính, nhớ thoa chút dầu rồi các bạn sẽ úp cái khuôn ra. Hoặc là mình để ở trong cái khuôn này mình hấp luôn cũng không sao nha. Mình làm cái kiểu này là cho bạn nào không có khuôn. Mình cũng có thể nắn tròn tròn để mình để ra mình hấp. Làm xong hết rồi nè. Các bạn cứ làm xong cái mình in nó ra. Giống như là cái bánh quy dừa vậy đó. Bánh quy thì chấm ở trên cái mặt bánh một cái chấm đỏ nữa. Rồi bây giờ mình sẽ hấp lửa nhỏ thôi nha, trong vòng 20 phút để bánh nó không có bị nở phình. Và trong thời gian hấp các bạn nhớ xả hơi nước khoảng 2 cho đến 3 lần, giúp cho bánh nó không có bị nở nha. Còn các bạn hấp luôn một lần cái hơi nước nó tụ nhiều là cái bánh nó nở nhìn nó không có đẹp đâu. Bánh đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn. Bánh hấp xong thì cái lớp bột mình thấy nó sẽ trong hơn và nó bóng hơn. Bánh mình đã làm xong nè. Những cái bánh ít nhân dừa theo cái kiểu truyền thống, nhưng mà mình làm cách này không có cần lá chuối, tiết kiệm thời gian gói nè, và hấp cũng nhanh hơn nữa. Bên trong thì phần nhân nó nhiều nè ha, nhìn nó cũng hấp dẫn. Bánh ít là mình thích ăn cái loại nhân dừa ngọt ngọt vậy nè, thêm đậu phộng nữa, nó giòn giòn mà nó thơm. Dù là mình để qua ngày hôm sau bánh ăn vẫn ngon luôn, nó không có hề bị cứng quá đâu. Mình làm đơn giản mà bánh ra vẫn tròn đều và đẹp, lớp bột vẫn mềm dẻo. Còn các bạn nếu mà thích nó mềm hơn nữa thì có thể pha vào trong bột củ khoai lang hoặc là khoai tây hấp chín nha. Còn thích mà độ dai nhiều thì mình dùng hoàn toàn bằng bột nếp không có cần cho khoai. Và với cái cách trộn bột vậy thì mình thấy bột của mình nó cũng dẻo ngon lắm, nó không hề bị khô. Ăn không hết thì cứ để yên, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn, vẫn mềm dẻo. Nhưng thì ngọt đậm đà nè, béo béo. Mình dùng cái dừa rám nạo ra thì ăn cái phần nhân nó sẽ ngon, nó không có bị xảm. Còn các bạn dùng dừa khô thì ăn nó sẽ hơi khô một chút, nó hơi xảm xảm nha. Cái phần này là phần nhân dừa rám trắng thôi là nó ngon. Các bạn mua ở chợ thì mình tìm, mình nói là mua cái dừa rám nạo làm nhân là nó ngon à. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh ít nhân ngọt này nha. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ các video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.